Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong chúng ta, hẳn ai cũng từng mê mẩn những màn ảo thuật hack não của Dynamo hay David Blaine. Bên cạnh những tiết mục khiến người xem phải rối não không hiểu tại sao, thì lại có những màn vạch áo cho người xem lưng. Khi vì nhiều lý do dở khóc dở cười mà người biểu diễn vô tình để lộ những bí mật của mình. Tuy nhiên, không phải màn ảo thuật lỗi nào cũng khiến người xem phải chết vì sự ngu ngơ, mà còn có những pha khiến người ta phải lo lắng vì độ nguy hiểm, thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng của người biểu diễn chỉ vì một phút sơ sẩy. Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 12 màn ảo thuật lỗi ngu người nhất thế giới nhé. Nope. 12. Làm biến mất đồ vật. Chắc nhiều bạn đã không còn lạ gì với những màn ảo thuật kẻ tung người hứng như thế này. Trong một lần thể hiện tài năng với người qua đường, đã vô cùng thành công trong lần hô biến chai nước. Thế nhưng mọi thứ đã quá tuyệt vời cho đến khi họ mượn chiếc điện thoại của người ta. Chủ nhân của nó vẫn còn khá vui trước khi thảm họa ập đến. Có lẽ vì quá tin đồng đội mà nhà ảo thuật đại tài này đã thẳng tay ném điện thoại của người xem không một chút thương tiếc. Thật không may, đời không như mơ. Khi người chậm một đành, điện thoại bay một nẻo. Nhận thấy sự việc, nhà ảo thuật gia đã nhanh chóng áp dụng chiến thuật chạy là thường sát, bỏ lại người bạn lóng ngóng té lộn vài vòng, và người tham gia ngơ ngác, chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Ảo thuật biến mất và xuất hiện chỗ khác. Với một chiếc khăn lớn hay trang mền, nếu bạn biết mánh khóe, bạn có thể thực hiện màn biểu diễn biến mất rồi xuất hiện thần kỳ ở một nơi khác. Nó gần như đã trở thành một trào lưu ảo thuật được rất nhiều người thực hiện. Tuy nhiên không phải màn ảo thuật nào cũng trơn tru. Minh chứng như anh chàng này đây, dù rất thành thạo trong việc tung tấm trang khuất tầm nhìn, nhưng pha đóng cửa của cậu nhóc phía sau đã phá hỏng tất cả. Thay vì biến mất, anh chàng lại xuất hiện hoành tráng với pha tông cửa muốn bay cả não. Có lẽ anh chàng nên nhìn trước ngó sau nếu muốn biểu diễn màn ảo thuật này lần nữa. Uống axit. Những cuộc thi Got Talent trên thế giới là chương trình mà rất nhiều tài năng lựa chọn tham gia, trong đó có cả những ảo thuật gia. Trong một tập phát sóng của Việt Nam Got Talent, nhà ảo thuật trẻ Trần Tuấn Phát đã vô cùng tự tin bước lên sân khấu, thể hiện màn trình diễn nguy hiểm của mình với axit loãng. Theo đó, sau khi giám khảo đảo vị trí, anh ta sẽ dùng cách nào đó để chọn ra những ly nước lọc để uống. Tuy nhiên, sau những lựa chọn chính xác, anh lại chọn nhầm vào ly axit. Thật may vì chỉ nhấp nhẹ nên anh chàng không bị nguy hại về tính mạng. Tuy nhiên, hậu quả để lại là anh chàng được chẩn đoán là bỏng axit cấp độ 1 ở lưỡi và môi, khiến anh chàng phải tĩnh dưỡng trong thời gian dài. Bị bỏng do axit nha, nhưng mà bỏng chỉ là bỏng độ 1 thôi, thì nó cũng không có tổn thương nhiều. Nên cho nên khoảng từ 7 đến 10 ngày thì em mình sẽ phục hồi lại cái niêm mạc vùng môi, vùng lưỡi nha. 9. Ảo thuật chia đôi thân người. Nếu chỉ nhìn đoạn đầu của video, có lẽ nhiều người sẽ phải dụi mắt vì màn ảo thuật chia đôi thân người đầy vi diệu này. Thế nhưng quá nhỏ cho hai thanh niên, chả biết có gây thù chuốc oán với ai hay không, mà đang biểu diễn khí thế, thanh niên nào đó lại ném cho vài quả pháo nổ, khiến cả hai chạy té khói. Hóa ra phần thân của anh chàng kia chỉ là hàng fake, còn người thật thì đang giấu mình trên chiếc khung phía sau. 8. Ảo thuật sinh tồn thoát khỏi khóa. Có lẽ ông bà anh chàng này đã gánh còng lưng cho pha trình diễn của anh ta. Trước hàng trăm con mắt của người qua đường, ảo thuật gia này đã thể hiện màn thoát khỏi bể nước đầy nguy hiểm. Sau 2 phút đầu tiên, anh chàng đã mở được gần hết những chiếc khóa. Nhưng khi bước sang phút thứ 3, đối mặt với chiếc khóa cuối cùng, vấn đề đã xảy ra. Anh chàng đã không còn đủ sức để mở nó. Những người hỗ trợ đã nhanh chóng nhận ra vấn đề và lập tức hạ bể nước, tháo khóa và lôi anh ta ra. Dù kiệt sức, nhưng ảo thuật gia vẫn còn đủ tỉnh táo và được đưa lên xe cứu thương ngay sau đó. 7. Ảo thuật kéo thân người khỏi cơ thể. Một pha phá tim đến từ những người trợ lý đã khiến ảo thuật gia phải đổ mồ hôi hột khi đang trình diễn màn ảo thuật kéo thân người ra khỏi hộp trước bàn giám khảo. Mọi người đã rất ngạc nhiên
Khi dù bị cắt ra, nhưng phần thân của cô gái vẫn có thể vẫy tay say hi. Nó sẽ thật hoàn hảo nếu khi đưa thân trở về vị trí cũ. Người trợ lý không vội vàng kéo chiếc màn che bên trong, làm lộ bí mật của ảo thuật gia. Dĩ nhiên, màn trình diễn lỗi này đã bị đánh rớt ngay sau đó. Đúng là không sợ kẻ địch mạnh, chỉ sợ đồng đội. À mà thôi, cũng chỉ là sơ suất nhỏ, không nên nói nặng quá làm gì các bạn nhỉ. Sáu, lơ lửng trên không. Một trong những màn ảo thuật vi diệu nhất có lẽ là màn khiến người lơ lửng trong không trung. Khi mà một người bình thường không có sự hỗ trợ vẫn có thể bay trong không trung. Đa phần các màn biểu diễn này đều do các ảo thuật gia có thâm niên thực hiện. Thế nhưng nhiều người vẫn muốn thử và dẫn đến kết quả như cặp đôi này. Có thể nói dù ở xa, thế nhưng mình vẫn nghe được tiếng cùng đầu cái cóp mọi người ạ. Có lẽ cặp đôi nên diễn hài sẽ phù hợp hơn diễn ảo thuật đấy. Ở một diễn biến khác, dù hình ảnh có phần mờ, nhưng có thể thấy cặp đôi này đang có phần trình diễn khá hoàn hảo. Tuy nhiên, vì chút trục trặc, cô gái đã té ngay lập tức khi anh chàng rút tấm lót ra. Ảo thuật gia tỏ ra rất hoảng hốt. Có lẽ anh chàng không nghĩ tới cảnh bạn diễn của mình sẽ té trọng vó như vậy. Năm, ảo thuật lá bài. Trong chương trình TV The Matrix Comedy Strip, nam MC David Williamson đã thể hiện nhiều trò ảo thuật trước một khách mời nhí. Ban đầu, những trò ảo thuật với thun khiến cậu bé tỏ ra cực kỳ phấn khích, luôn trồm tới để xem thật rõ. Thấy vậy, vị ảo thuật gia này đã chuyển sang màn biểu diễn với những lá bài. Tuy vậy, chỉ vừa mới chia bài, chưa kịp làm gì, nam MC đã phải cười trừ vì màn lật tẩy mánh khóe của cậu nhóc. Theo đó, vị khách mời nhỏ tuổi đã phát hiện một trong những tấm thẻ bài bị gian lận, dán dính vào một lá bài khác, bị hạ gục bởi một đứa trẻ. Có lẽ ảo thuật gia nghiệp dư này còn phải luyện tập nhiều hơn nữa mới được. Bốn, nuốt kiếm. Bạn đã từng xem các tiết mục nuốt kiếm ngoài đời thật bao giờ chưa? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Hình ảnh một người dám nuốt một cây kiếm dài vào cơ thể, sau đó rút ra mà không chấn thương gì, là một hình ảnh cực kỳ ấn tượng. Ngày nhỏ, mình vẫn tin là do họ đã đả thông kinh mạch, làm cho từ miệng đến ruột là một đường thẳng, như vậy mới có thể nuốt được kiếm dễ dàng. Nhưng sau màn fail của anh chàng này, mọi bí mật đã được tiết lộ. Sau khi trình diễn màn nuốt kiếm ấn tượng và rút nó ra, ảo thuật gia đã cho người xem xung quanh một trận cười vỡ bụng. Khi mà rõ là rút cây kiếm dài, nhưng nó lại rút mất lưỡi dao, khiến người biểu diễn phải vuốt lại kiếm cho dài. Nhưng vuốt cỡ nào thì làm sao có thể xóa đi cục quê này cơ chứ? Thôi thì vì tình huống khó xử như thế này, bạn chỉ có một nụ cười tự tin cùng PS. Ba, chạm đầu. Nếu màn biểu diễn ảo thuật này bị bể, nhiều bạn có lẽ sẽ nghĩ là do đứa trẻ ngây thơ kia đã làm lộ mánh khóe đúng không nào? Thế nhưng sự thật không phải thế. Cậu bé này đã cực kỳ hợp tác với nhà ảo thuật để trình diễn tiết mục chạm đầu. Vấn đề là nằm ở chỗ đạo cụ. Rõ ràng chiếc dao lớn đã đi rất ngọt xuyên qua cổ cậu bé và chẻ đôi quả táo đặt ở dưới. Thế nhưng khi kéo lên, món đồ phản chủ đã gặp trục trặc, khiến cho làm cách nào lưỡi dao cũng không hề kéo lên. Không biết họ có phá vỡ gông để đưa đứa bé thoát ra ngoài không nhỉ? Hai, ảo thuật với lá bài. Tổ ảo thuật ở đâu xa quá, mãi mãi không đổ tới anh chàng này. Cũng là màn ảo thuật với những lá bài, dù không bị bất cứ ai bắt mẹ chiêu trò, nhưng anh chàng cũng rất biết cách tự hủy. Cũng như nhiều ảo thuật gia, anh chàng đã cho người phụ nữ chọn một lá bài bất kỳ. Mọi người đều kỳ vọng anh chàng sau khi sóc bài sẽ rút được lá bài được chọn một cách vi diệu. Nhưng không, thay vì hãy chọn lá đúng, thì anh chàng lại sai bét nhè. Khi lần đầu sai thì rút lại, hết lần này đến lần khác, nhưng vẫn chưa bóc được lá bài được chọn kia. Điều này đã khiến nhà ảo thuật trẻ gục ngã, trong khi những người xung quanh có được chọn cười hả hê. Một, đâm kim vào bong bóng.
Đâm kim vào bóng là một màn ảo thuật cực kỳ đơn giản và dễ làm. Nguyên tắc của nó là cực kỳ đơn giản, miễn là bạn chọc kim hay cây nhọn vào đúng điểm, bạn sẽ thành công ở màn ảo thuật này mà không làm bể bóng. Dù vậy, nhiều nhà ảo thuật chuyên nghiệp vẫn mắc lỗi khi biểu diễn màn ảo thuật cơ bản này. Như anh chàng trong video này đây, trông anh khá cẩn thận khi đâm vào quả bóng. Nhìn khuôn mặt cũng đủ biết anh tập trung cỡ nào. Thế nhưng đời không như mơ, quả bóng vẫn nổ, và dường như việc bể quả bóng này cũng khiến anh chàng bể bóng theo. Nhìn cách anh chàng giận mình phản ứng mà mình thật sự không thể nhịn được cười các bạn à. Theo bạn, màn biểu diễn lỗi nào gây ấn tượng với bạn nhất? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Like và subscribe kênh để theo dõi thêm nhiều video hấp dẫn khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.